Ôi, cuối cùng cũng mua được rồi. Sau bao ngày mong ngóng và chờ đợi. Yo yo yo. Khả năng là giờ trông hơi tã rồi, bởi vì sau 6 tiếng ở sân bay chờ chuyến bay về Đài Loan thì bây giờ mình đã đang ngồi trước cửa máy bay rồi. Chắc phải khoảng 2 tiếng nữa mới được lên máy bay cơ. Cũng háo hức đấy, sau 2 năm mới được trở về. Lâu lắm rồi mới quay vlog kiểu nghĩ chả biết nói gì. Sắp được về Việt Nam ăn Tết rồi luôn. Ngày về quê đón Tết càng gần, lòng càng thêm náo nức đôi chân. Lần này có mỗi mình thôi, vlog lần này chỉ có một mình thôi, không có Step. Step phải ở lại đi làm thêm 3 tuần nữa mới được về Việt Nam ăn rằm, chứ không được ăn Tết. Thế nên là lần này tranh thủ về Việt Nam thì mình sẽ có chuyến transit 7 ngày ở Taipei. Và sẽ đưa mọi người đi ăn một vài quán ăn mà mình ngày đêm mong nhớ ở Phú Uẩy quê mình. Rất là tiếc bởi vì lần trước bọn mình đã chưa quay vlog nên là đã bỏ lỡ cái chuyến đi lần đấy, nên lần này mình quyết định là phải bù đắp cho cái chuyến đi đấy. Và hẹn mọi người ở Taipei nhé. Bây giờ thì chắc là sẽ cất hết đồ đạc vào, không tí nữa lại cuống hết cả đít lên, xong rồi xem một ít phim. Chúng ta sẽ hẹn gặp nhau ở My Family. Còn một tip nữa là mình mua vé máy bay Multiple City, thế nên là nó được rẻ hơn rất nhiều. Với giá vé là 600 mấy ấy, thì mình vừa được chơi ở Taipei và mình vừa có thể về Việt Nam. Tất nhiên là chỉ một chiều thôi. Starbucks xịn vãi. Đi xuống lấy hành lý thì đã có người xếp sẵn ở đây cho rồi. Ôi, tuyệt vời. Cuối cùng cũng đến được rồi. Đối diện mình đang là cánh cổng trường. Cánh cổng trường, nơi đã cho A Húng, Meo Lính, Queenie, Pi những năm tháng thanh xuân thật là tươi đẹp và rực rỡ. Mà lần này về hơi buồn bởi vì ngược nắng rồi. Hơi buồn bởi vì chỉ có một mình Queenie đơn độc ở đây, nên là Queenie sẽ đi ăn dùm cho những người bạn của Queenie. Tuy là không có bụng để có thể ăn hết tất cả những món mà các bạn gửi gắm, nhưng mà sẽ ăn những cái chân ái của bọn mình là chắc chắn là phải ăn rồi. Nhưng mà bây giờ chưa thể bắt đầu ăn ngay bởi vì là sáng ăn cái bát cơm thịt kho kia no quá, chưa bắt đầu ăn được. Bây giờ sẽ đi lượn lờ ngắm khung cảnh xung quanh thành phố Yên Bình này một chút, quay chụp một chút, xong một tí nữa bao giờ mệt đói thì mình sẽ bắt đầu food tour. Let's go. Điểm hẹn của các bạn. Xin chào chiếc gương cầu lồi. Chiếc gương đã chứng kiến rất nhiều những kỷ niệm, chứng kiến bao lần đi học muộn, bao lần đội mưa đi về, lúc nào cũng phải đứng check in ở cái gương này. Nó mới đủ combo ấy. Mình là Queenie của 2026. Rất nhớ Queenie của 2020. Rất vui vì được gặp lại. Hello. Cửa hàng làm tóc vẫn tồn tại. Cửa hàng làm tóc cắt 600 khoai một cái đầu cho mình từ cách đây 6 năm. Không biết bây giờ có tăng giá không. Còn ở trên đấy là khu bọn mình ở ngày xưa. Còn đây là khu để xe. Những chiếc xe cũ thì phải gọi là thôi luôn, có thể gọi là đi bán đồng nát được luôn. Ngày xưa bọn mình cũng phải đi những con xe này. Là xịn lắm rồi đấy. Ý là không phải chê, mà là ý là bọn mình sinh viên là sống như thế đấy. Nhớ vãi. Ở quê cảm giác đón Tết rộn ràng hơn hẳn. Bây bán pháo với cả mấy cái câu đối này. Lý do vì sao mà Phú Uẩy lại yên bình thì mọi người có thể nhìn cắm chìa khóa xe ở xe xong rồi đi vào order đồ uống là điều rất là bình thường ở đây luôn ấy. Thật sự có một nơi nào mà nó có thể an toàn đến thế. Thật sự lúc mà mới đến đây mình siêu sốc vì cái
thói quen này của mọi người luôn. Uber Food rồi các thể loại đi mua đồ toàn là cắm chìa khóa ở xe xong là vào lấy đồ. Có nhà còn khoa trương hơn đến mức là cắm chìa khóa xe qua đêm ở ngoài xe luôn, dâng luôn. Nhưng mà chắc là vẫn còn nên là người ta mới chắc là không bao giờ mất nên là người ta mới vẫn cứ tiếp tục làm như thế. Cứ về đến ngủ quẩy là order fail là cái kiểu gì ấy, chả hiểu. Vẫn là ủ sữa lán thôi nhưng mà lại uống cái nước chanh thì lại ít đường xong rồi đang chua loét lên này. Ôi nhưng mà ở đây nóng kinh khủng luôn, thật sự toát hết cả mồ hôi nách rồi. Nóng quá trời luôn, nên thật sự làm sao mà khác với cả Taipei đấy nhở. Nóng quá. Tình hình là cái cửa hàng lủ quay 4 giờ mới mở cửa nên là bây giờ phải đi ăn lót dạ cái gà chiên với cả khoai chị khoai mới được. Ngon nhất Đài Loan luôn, khẳng định món này ở đây là ngon nhất Đài Loan. Không biết đã mở cửa chưa, trời ơi. Mở dùm em chị ơi. Chưa mở, 3 giờ chiều mới mở. Chả biết bao giờ mở thật không ấy. Bây giờ lại áng này, đại. Hàng đậu phụ thối cũng bảo là 3 giờ mở cửa mà mình nhớ là bình thường ngày xưa là nó toàn tối mới mở thôi. Đừng có mà lừa đảo Queenie đấy nhá. Đặt vé tàu 6 giờ quay lại Đài Bắc rồi đấy. Không mở cho người ta ăn đi thì nguy hiểm thật đấy, đói lắm vậy đấy. Sân vận động của trường này to cực luôn. Ngày xưa mỗi ngày mình sẽ dành ít nhất 2 tiếng ở đây. 1 tiếng vào buổi sáng và 1 tiếng vào buổi chiều để đi chạy. Xong rồi hôm nào mà có các bạn người Ấn Độ với cả các bạn người Thái còn đi ra cái sân kia để chơi bóng chuyền cơ. Eo ơi, những ngày tháng tràn đầy năng lượng, nhiệt huyết tuổi trẻ. Đây là khu phòng tự học của sinh viên. Của khoa mình là ở trên tầng 2. Ngày xưa mỗi ngày mình sẽ dành khoảng 8 tiếng ở trên này để tự học tiếng Trung. Và mọi người nhìn kìa, các em cẩu câu này buổi tối mình mà đi học về muộn từ trên chỗ này về phòng ký túc xá của mình ấy, chúng nó toàn đi theo thôi ấy. Ôi, những người vệ sĩ trung thành, đáng yêu quá, vẫn béo như ngày nào. Ôi dồi ôi, nóng quá lại nằm phơi ti ra. Hello, chắc chẳng nhớ tôi nữa rồi. Ôi dồi ôi, nóng quá rồi đây này. Béo thật chứ. Trộm vía là chó trường mình cũng được cho ăn tốt. Ôi dồi ôi, dậy rồi đây, wake up rồi đấy. Ôi, wake up in the afternoon. Hello. Ôi lại nằm. Ôi dồi ôi, lại nằm. Nằm đấy là để kiểu gọi ra để vỗ vỗ cho mấy cái đấy. Cho ngủ đi ạ. Kìa, lại một quả nữa kìa. Đấy, cứ thế thôi. Cứ sống chill chill thôi. Sống chill chill ở cái trường này thôi. Xong sinh viên là chúng nó cứ bón cho ăn suốt ngày ra. Thế là mới đẩy đà ra như thế đấy. Tình hình là chị Khoai 3 giờ mở cửa, lù quay 4 giờ mới mở cửa, đậu phụ thối 3 giờ mở cửa. Thế là thôi, đành sẽ chờ đến 3 giờ để ăn đậu phụ thối. Xong ăn xong đậu phụ thối sẽ đi bộ ra cái hàng lỗ vị kia. Bởi vì là ở đây là chỉ có di chuyển bằng phương tiện là Căng Hải, 2 cẳng. Đi từ đầu này của cái thị trấn đến cái đầu này của thị trấn chắc là cũng cỡ 20 phút. Thế ăn xong nó tiêu xong rồi mình sẽ ăn cái kia, xong rồi mình sẽ đi về Đài Bắc là vừa. Vừa có một anh giai ra hỏi thăm là tại sao tự dưng mày lại quay clip ở đây làm gì ấy, mày quay cái gì ấy, kiểu người ta cũng tò mò ấy. Chắc là cảm thấy là ở đây chả có gì để mà quay cả. Với những người sống ở đây thì chắc người ta sẽ thấy là ở đây cũng chẳng có gì để quay cả. Thật, tại lúc nãy lúc mà mình quay ở cái chỗ gương cầu lối ấy, xong một ai ý đi qua cũng bảo là quay gì không biết, kiểu thế. Không phải là người ta kiểu xấu tính ấy, người ta chỉ tò mò vì sao tự dưng mình lại quay ở đấy. Người ta cảm thấy chẳng có gì cả. Ngày xưa lúc mà mình đi du học ở đây thì mình cũng thấy là không, từ lúc đi du học mình đã rất là trân trọng cuộc sống ở đây rồi ấy. Thật sự mình thấy nó bình yên kinh khủng luôn ý. Nó chỉ là một cái thị trấn nhỏ xíu thôi,
chỉ cần ở tầm 2-3 tháng là kiểu sẽ quen thuộc với tất cả những cái con đường dãy phố luôn ấy. Nó rất nhỏ nhưng mà nó rất là chữa lành. Thật sự cuộc sống cũng chẳng có cái gì, nghĩa là tại thời điểm đấy cuộc sống của mình cũng chẳng có cái gì để gọi là quá là áp lực cả ấy. Nhưng thật sự là khi mà mình sống ở trong cái giai đoạn đấy, mình cảm thấy thật sự là mình rất là tận hưởng từng giây từng phút. Không hề dùng điện thoại nhiều luôn. Bạn bè mình còn bảo là sao đi du học gì mà như kiểu là biến mất luôn ấy. Thứ nhất là bởi vì mạng ở bên này, 4G ở bên này rất là đắt với sinh viên, mà mình rất là ki bo kẹt xỉ. Thế là mình không bao giờ mình bỏ tiền ra để mà mua mạng cả. Mình chỉ sử dụng wifi ở trường bởi vì sinh viên được vào wifi miễn phí. Thế nên là cứ khi đi ra khỏi trường lại không có wifi. Thế là mình hoàn toàn offline khỏi tất cả mọi mối quan hệ luôn. Nhưng mà khoảng thời gian đấy thật sự là rất là đáng quý với mình. Chỉ có suốt ngày cắm đầu đi chạy này, đi tập này, xong rồi đi làm thêm để có tiền đi ăn chơi, đi du lịch, xong rồi cắm đầu cắm cổ học tiếng Trung. Đấy là mục đích của mình ở thời điểm đấy. Và mình cảm thấy mình sống rất là có mục đích vào cái thời điểm đấy luôn ấy. Sống rất hết mình. Rất là nhiều cái khoảng thời gian đấy. Nhưng mà một phần là bởi vì chính vì là nó ngắn và nó không thể quay trở lại được nên là nó mới đẹp và nó đáng trân trọng như thế. Cũng cảm ơn bản thân mình bởi vì là mình luôn sống rất là hết mình trong mỗi một giai đoạn của cuộc đời. Nên là bây giờ mình nghĩ lại mình chỉ cảm thấy nhớ thôi chứ mình không hề tiếc nuối một điều gì cả ấy. Nói mấy câu không biết đã đến giờ đi ăn chưa. 15 phút nữa mới được đi ăn bởi vì sớm quá, ra lại chờ view cả ra. Lơ ngơ đi tìm cái quán đậu phụ thối bởi vì người ta đổi địa điểm rồi. Thì đi đến đầu đường đã thấy thơm phức cả lên, dẫn tôi đến đây. 老板，我要更大的。大的。是。Nghe cái tiếng đi, giòn sần sật lên.你们转到这里多久了？啊？你们转到这里多久了？就2年了。哦。Ôi, cuối cùng cũng mua được rồi. Sau bao ngày mong ngóng và chờ đợi. Ôi các bạn ơi, lão bản đổi chỗ rồi. Thế nên là lần trước bọn mình đến du lịch để đã tìm cái quán này rồi mà không tìm được là bởi vì lão bản đổi chỗ khác rồi. May mà ở trên Thread City mình tìm được một cái post nói về cái quán này. Thế là mình mới tìm được cái Facebook để hỏi người ta ấy. Em ơi ngon quá, thơm quá. Ăn đây không nó nguội mất là nó hết giòn đấy. Vẫn mãi ngon như ngày nào. Cái rau muối ở đây ăn cũng đặc biệt cơ, ngon lắm ấy. Giòn rụm ở bên ngoài, giòn rụm ở bên ngoài mà vẫn mềm ở bên trong. Lúc nãy mọi người nghe tiếng lão bản cắt thì mọi người nghe thì nó giòn như nào. Chụp ảnh cho Hường và Diệu Linh xem cho thèm giỏ dãi. Đấy, các bạn ở nhà là cứ nhắn tin liên tục hỏi tôi là đã ăn đậu phụ chưa, sáng giờ ăn được gì rồi. Điều quan tâm của các bạn là tôi đến đây đã ăn được gì chưa, đã ăn được món này chưa. Mình bị ám ảnh cái món này đến nỗi mà tất cả bạn bè của mình đều biết về nó. Mình nói về nó quá nhiều. Thật sự nếu như mà trên thế giới này có một thành phố nào mà làm cho mình phải quay trở về vì một món ăn nào đó thì đó chính là Hú Vẩy với món đậu phụ thối. Và sự thật là mình đã quay về thử ăn món này mà. Ăn xong cái này nghỉ ngơi một tí, đi ăn cái kia là vừa. Cái kia 4 giờ mở cửa. Ơn rồi cuối cùng cũng mở cửa rồi. Đây này. Bây giờ nhá, sẽ lấy cái rổ này, xong gắp những cái đồ ăn ở trong này vào. Xem mình thích ăn cái gì thì gắp vào. Nó giống như kiểu lẩu ấy, nhưng mà người ta nấu sẵn cho mình.
nói chung là lần này đi một mình nhưng mà quá mỹ mãn về cái khoản ăn uống, bởi vì là ăn được 2 món ngon nhất ở cái đất Đài Loan này mà mình từng ăn. Đó chính là món đậu phụ thối ngon nhất Đài Loan và món lủ quay ngon nhất Đài Loan, và ăn kèm với cái tương ớt ngon nhất Đài Loan. Lần trước Hường với Diệu Linh đi sang đây xong rồi cũng hí hẳn đứa mua 2 lọ tương ớt to này để về, xong kết cục cả hai bà để quên luôn ở khách sạn, để tí ghé khách sạn hỏi xem mà còn 2 lọ tương ớt không, từ 30 tháng 4 2022. Nó kiểu giống một nồi lẩu thu nhỏ ấy, người ta nấu sẵn tất cả mọi thứ cho mình ấy. Và cái nước lẩu ở đây, quên tí là cái nước sệt sệt ở đây người ta làm cực kỳ đặc biệt ấy. Không có một nơi nào mình ăn nó có được cái vị này. Cái nước này kiểu người ta hầm một cái gì đó nó thành cái nước này ấy. Nó vừa ngọt mà nó vừa chịu cái mắt ấy. Ngon quá. Ăn một bát này xong no ấy bụng luôn. Nó đắt hơn cả một nồi lẩu mà. Một nồi lẩu một người ở đây chắc khoảng 150-200 khoai thì cái này cũng phải tầm đấy. Có khi còn là đắt hơn. Ôi đẹp quá, hoàng hôn ở Phú Quẩy Mãi Đỉnh. Lâu lắm rồi mình mới nhìn thấy hoàng hôn đẹp như thế này ấy. Thật sự. Phú Quẩy ơi, lời tạm biệt ngọt ngào dành cho Winnie. Bye bye Phú Quẩy nha. Cảm ơn Phú Quẩy đã dành cho mình một hoàng hôn thật đẹp để see you again. Và bây giờ mình phải đi về nhà đây. Về nhà ăn Tết. Về đâu nào? Về Hà Nội này. I left the hall light on in case you come back home. Tôi đây. Mày thông báo được gì đấy? Hả? Cố tình đấy ạ, cố tình ạ. Kìa. Gì bấm kìa. Nhìn thằng này. Bấm. Có chân gì trên mặt thì bấm. Phan Nam Anh ở đang chờ. Chào Phan Nam Anh. The dark feels heavier without